mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục Phát minh y học trên website mạng y tế.vn. Nobel y học 2018 được trao cho liệu pháp điều trị ung thư. Giải Nobel y học, giải Nobel đầu tiên được công bố trong mùa Nobel, được trao cho hai nhà khoa học James P. Ellison và Tasuku Honjo vì công trình nghiên cứu điều trị ung thư. Ủy ban giải thưởng Nobel thuộc Viện Karolinska của Thụy Điển công bố người thắng giải Nobel y học, tên chính thức là Nobel y sinh, năm 2018 vào lúc 16 giờ 30 phút ngày mùng 1 tháng 10 giờ Hà Nội. Theo đó, hai nhà khoa học James P. Ellison và Tasuku Honjo được trao giải vì công trình nghiên cứu điều trị ung thư bằng cơ chế ức chế miễn dịch âm tính. Ủy ban Nobel cho biết, các công trình của hai nhà khoa học, một người Mỹ và một người Nhật Bản, đã tìm ra cách lợi dụng hệ thống miễn dịch, giải phóng cơ chế ức chế tế bào miễn dịch để chống lại tế bào ung thư. Các phát kiến của họ đã mở ra nguyên lý mới cho việc điều trị bệnh này. Giải Nobel y sinh 2018 được trao cho hai nhà nghiên cứu về hệ miễn dịch, James P. Ellison, người Mỹ, và Tasuku Honjo, người Nhật Bản. Ảnh Twitter, Nobel Prize, phát kiến cách mạng cho cuộc chiến chống ung thư. Nhà miễn dịch học James P. Ellison, 70 tuổi, người Mỹ, nghiên cứu về một loại protein CTLA4 có chức năng như một cái phanh ức chế hệ miễn dịch. Ông nhận ra tiềm năng của việc thả phanh protein này và kích thích khả năng của các tế bào miễn dịch T trong việc chống lại khối u. Ông Ellison là giám đốc hội đồng cố vấn khoa học của Viện Nghiên cứu Ung thư CRI. Trước khi nhận giải Nobel y học 2018, ông dành nhiều năm nghiên cứu về cơ chế phát triển và kích hoạt tế bào T. Ông cũng là nhà khoa học đầu tiên tìm ra cách tách chuỗi protein phức tạp của kháng nguyên thụ thể tế bào T. Cơ chế hoạt động của protein CTLA4 trong việc điều trị ung thư phát hiện của ông Ellison. Ảnh Twitter, Nobel Prize. Trong khi đó, nhà miễn dịch học Tasuku Honjo, 76 tuổi, người Nhật Bản, phát hiện ra một loại protein PD1 trong tế bào miễn dịch cũng có khả năng ức chế nhưng với cơ chế hoạt động khác loại protein trên. Các liệu pháp dựa trên phát hiện này được chứng minh là rất hiệu quả trong việc điều trị ung thư. Theo thông tin từ tài khoản Twitter chính thức của Ủy ban Nobel, trước giờ công bố giải thưởng, ông Thomas Perlman, Tổng thư ký Ủy ban Nobel, đã gọi điện thông báo kết quả cho người thắng giải. Có vẻ đó là ông Honjo, vì Guardian cho biết Ủy ban Nobel đã không thể liên hệ Ellison trước khi công bố giải thưởng. Trong lúc giải Nobel y học được công bố ở Thụy Điển, tại Đại học Kyoto, ông Honjo được bao vây bởi các đồng nghiệp chúc mừng. Cơ chế hoạt động của protein PD1 trong việc điều trị ung thư phát hiện của ông Honjo. Ảnh Twitter, Nobel Prize. Mùa Nobel bất thường, Viện Hàn lâm Khoa học Hoàng gia Thụy Điển sẽ công bố người thắng giải Nobel vật lý, Nobel hóa học và Nobel kinh tế lần lượt vào ngày mùng 2 tháng 10, mùng 3 tháng 10 và mùng 8 tháng 10. Ủy ban Nobel Na Uy sẽ công bố giải Nobel hòa bình vào ngày mùng 5 tháng 10. Giải Nobel văn chương 2018 không được trao do những bê bối liên quan đến Viện Hàn lâm Thụy Điển, cơ quan trao giải này. Giải Nobel văn chương 2018 sẽ được trao vào năm sau cùng Nobel văn chương 2019. Ít phút trước khi giải Nobel y học 2018 được công bố, Tòa án Thụy Điển đã kết án nhiếp ảnh gia người Pháp Jean-Claude Arnault 2 năm tù vì tội cưỡng hiếp một phụ nữ năm 2011. Ông Arnault là chồng một thành viên hội đồng trao giải Nobel văn học và là người có ảnh hưởng trong giới văn chương Thụy Điển. Vụ bê bối của ông chính là nguyên nhân khiến Viện Hàn lâm Thụy Điển phải hoãn trao giải Nobel văn học năm nay để tập trung khôi phục hình ảnh trong mắt công chúng. Từ năm 1901 đến 2017, đã có 108 giải Nobel y sinh được trao, trong số những người thắng giải có 12 phụ nữ. Chủ nhân trẻ tuổi nhất của giải Nobel y sinh là ông Frederick Banting.
nhà sinh lý học người Canada, khám phá ra hormone tuyến tụy insulin điều trị bệnh tiểu đường. Ông nhận giải năm 1923 khi mới 32 tuổi. Chủ nhân lớn tuổi nhất của giải Nobel y sinh là bác sĩ Francis Peyton Root. Nhận giải năm 1966 khi ông 87 tuổi. Với công trình nghiên cứu, khám phá vai trò của các virus trong việc truyền một số loại bệnh ung thư. Ông Thomas Perlman, Tổng thư ký Hội đồng Nobel, thông báo cho người thắng giải Nobel y sinh 2018. Ảnh Twitter, Nobel Prize. Trong di chúc cuối đời, nhà khoa học Alfred Nobel tuyên bố, để lại 94% gia tài để vinh danh những người có cống hiến vĩ đại nhất cho nhân loại. Trong lĩnh vực vật lý, hóa học, y sinh, văn học và hòa bình. Người được Nobel ủy thác thực hiện di chúc là hai kỹ sư trẻ Ragnar Sohlman và Rudolf Liliekis. Họ lập ra quỹ Nobel, quản lý khối tài sản do nhà phát minh thuốc nổ để lại. Năm 1901, năm giải Nobel đầu tiên được trao. Đến năm 1969, giải thưởng của Ngân hàng Thụy Điển cho kinh tế học, tưởng nhớ Nobel, thường được biết đến với tên gọi giải Nobel Kinh tế, ra đời và được trao để vinh danh Alfred Nobel. Chi Mai. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.